ơi, bây giờ Emma đang chuẩn bị làm ngũ cốc dinh dưỡng cho cả gia đình. Vị chocolate rất là ngon thì hôm nay Emma sẽ làm để chia sẻ các bạn cùng làm luôn nhé. Cái ngũ cốc dinh dưỡng ngày hôm nay thì mình sẽ gồm có rất là nhiều loại hạt, các bạn dùng loại hạt nào các bạn thích nhé. Ví dụ gia đình nhà Emma rất thích ăn cái hạt walnut này, cái hạt óc chó này các bạn này. Đối với những cái loại hạt này, khi mà các bạn làm ngũ cốc dinh dưỡng ấy thì các bạn có thể dùng tùy theo cái liều lượng thì mình thích. Thì nhưng mà nhà Emma sẽ dùng khoảng 1 cắp, nghĩa là 1 bát con đấy. Đối với các loại hạt mà nó to như thế này các bạn, khi mà các bạn làm ngũ cốc ấy thì các bạn nên thái nó nhỏ ra một chút nhé. Mình có thể chia làm thái nhỏ thành 3 phần như thế này. Thì khi mà mình nướng cái món này thì nó sẽ giòn và rất là ngon, và khi mình ăn nó cũng dễ hơn. Và mình đặc biệt là khi mình trộn với các gia vị thì nó sẽ quyện lại với nhau. Cho nên là chị em mình nhớ thái nhỏ nó ra nhé. Thái nhỏ nhưng mà phải nhỏ quá, mình chỉ thái làm 3 thôi, mình không nên vụn quá. Món này làm siêu nhanh, cuối tuần nhà Emma rất hay làm món này cho cả gia đình để ăn sáng hay ăn vặt. Cậu con trai rất là thích ăn, mỗi lần đi học về cậu rất là thích ăn, cho nên mình rất hay làm cái món này. Đấy, các bạn chỉ cần băm nhỏ nó ra là xong nhé. Ngũ cốc thì các bạn tùy theo liều lượng, như Emma dùng 1 cắp đấy, băm nhỏ ra cho vào rất là nhiều loại hạt đấy. Thích nhỉ? Sau đó mình sẽ cho cái hạt, nhà mình đang có sẵn cái hạt hạnh nhân, cho hạt hạnh nhân vào. Nếu như các bạn có hạt hạnh nhân các bạn cho, mà không có thì không nhất thiết phải cho nhé. Các loại hạt thì các bạn có thể dùng theo cái hạt của mình có sẵn. Nhưng mỗi lần nhà Emma làm thì làm rất là nhiều, bởi vì cái ngũ cốc này các bạn phải làm nhiều một lúc, xong các bạn để 1 tháng cũng được thoải mái, để trong hộp kín để hàng tháng không có vấn đề gì nhé. Đấy, hạt hạnh nhân mình cũng băm nhỏ nó ra như này. Hạt nhân thì các bạn phải dùng 2 lạng, 1 lạng tùy theo cái lượng hạt này mình có. Trộn này rất là tiện chị em này. Cho thêm một chút hạt hướng dương vào. Cái hạt này thì tùy theo cái loại hạt này các bạn có bao nhiêu thì cho vào đấy. Ví dụ cho khoảng 3 thìa hạt hướng dương vào, hạt bí ngô nhé, dùng các loại hạt mình có. Hạt toàn là những hạt sống các bạn nhé. Vì thế mà khi các bạn cho này xong, các bạn sẽ cho vào lò nướng thì nó sẽ chín giòn, nó rất là ngon. Hạt bí ngô cũng cho khoảng 3 thìa lớn hạt bí ngô vào. Các loại hạt mình cho. Còn hạt gì nhỉ? Nhà ba rất là nhiều loại hạt. Hạt lanh nữa. Ăn hạt lanh thì rất là tốt, các hàm lượng omega 3 rất là nhiều, cho nên mình sẽ cho khoảng 2 thìa, 2 tablespoon lớn vào đây để mình làm ngũ cốc. Các loại hạt thì mình đã cho sẵn rồi. Bây giờ được đến cái phần bột yến mạch. Thì các bạn này, Emma đang dùng cái loại yến mạch của hiệu ông già này các bạn nhé. Mùng dùng cái loại này cũng rất là tốt, hiệu ông già. Và các bạn mua cái loại old fashion, có nghĩa là cái loại hạt cán dẹp mà loại to. Các bạn dùng cái loại này, cán dẹp loại to này. Các bạn thấy chưa? Một cái túi này nó gồm có một cái bịch đấy nó gồm có 2 cái túi to như này. Nhà Emma dùng gần hết rồi, của một túi này. Mình dùng cái loại cán dẹp nhé, loại to như này để làm ngũ cốc dinh dưỡng. Các bạn mình thích làm nhiều thì mình cho nhiều hơn một chút. Vậy mình sẽ cho khoảng 3 cắp nhé, 3 cắp yến mạch này vào. Đấy. Wing nhé, cái bỏng này rất là ngon, nó làm cái món của mình nó giòn giòn ngon lắm. Mình sẽ cho thêm cái bỏng gạo này nữa. Nếu các bạn có thì cho, còn nếu như không có không nhất thiết phải cho nhé. Tùy theo cái nhà mình có những cái gì thì để cho. Nhưng về cơ bản là trộn các loại hạt với yến mạch và đấy, mình không nghĩ lại hạt. Bây giờ đến cái phần sốt mà để trộn cái hỗn hợp này làm cho cái món ngũ cốc mình nó cái vị rất là ngon và thơm, thì các bạn sẽ để sang một bên như này. Cái sốt mà để làm cho cái món ngũ cốc ngày hôm nay nó có cái vị gì nhỉ? Vị sô cô la. Cho nên Emma sẽ dùng một chút đó là mật ong. Mật ong nó làm cho cái món ngũ cốc của mình có vị ngọt rất là ngon các bạn ạ. Mình dùng khoảng 80 ml mật ong nhé. Tùy theo độ ngọt mà các bạn thích ăn thật nhiều ngọt, các bạn cho nhiều ngọt, nhưng Emma chỉ dùng một lượng vừa phải này. Đấy. Emma chỉ cho vào trong lò vi sóng ấm khoảng 5 giây thôi, cho nó hơi ấm. Sau đó mình cho cái bột cacao các bạn nhé, cho bột cacao để cho cái món này nó có cái vị cacao rất là ngon. Mình cho khoảng 2 tablespoon bột cacao này vào nhé. Và mình sẽ cho một chút đường bột vị vanilla. Nếu như các bạn có dung dịch vanilla các bạn cho vào, còn nếu như các bạn không có thì nhất thiết phải cho nhé. Nhưng bởi vì nhà em ăn hết cái lọ dung dịch vanilla rồi, có một gói đường bột này, nhưng mà thích cái mùi vanilla nên sẽ cho vào. Cho cái bột quế, nhưng các bạn thích ăn bột quế thì cho bột quế vào, nhưng bột quế rất là tốt cho sức khỏe. Chị em mình cố ăn bột quế bởi vì nó giúp cho cân bằng cái lượng đường trong máu mình, nó rất là tốt, cho nên là mình sẽ cho một thìa bột quế này vào nhé. Đấy. Ngày xưa
ngày xưa đi học ăn quế thì toàn ăn cái canh quế, xong mình ăn cắn từng tí một ấy. Sau đó mình sẽ quấy thật đều như này. Đấy, thì mình nó trộn đấy, chỉ rất là đơn giản đúng không ạ? Chỉ có một chút mật ong rồi chút bột cacao, sau đó là như này thế thôi. Này, cái này gì này? Sốt chocolate mình ngon chưa? Đấy, chỉ đơn giản thế thôi. Bây giờ thì mình sẽ cho lên trộn vào cái hỗn hợp các loại hạt và ngũ cốc của mình, để cho cái hỗn hợp các loại hạt ngũ cốc của mình nó có cái vị chocolate và vị bột quế rất là ngon. Cho các bạn đều như này. Làm này rất là nhanh các bạn. Ở cuối tuần các bạn cứ dành thời gian, và chủ nhật các bạn cứ dành thời gian làm cái này để chế biến món ăn cho cả tuần, rất là tốt. Đặc biệt là món ăn sáng, mình không có nhiều thời gian ấy, mình làm cái này rất là tiện cho các bạn. Em rất hay làm ở cuối tuần cho cả gia đình, bởi vì cậu con trai rất là thích, mà chồng mình cũng rất là thích nữa. Mà đặc biệt là em cũng rất là thích mỗi lần đi phòng gym về, hay là mỗi lần mình đói mình có cái gì ăn nhanh mà nó giàu năng lượng cho mình, làm cho mình no lâu mà không bị tăng cân, thì đây là một trong những món rất là tốt. Mình đổ ra một cái khay mình nướng nhanh nhở. Đây, chỉ như thế thôi. Các bạn thấy là nó chưa quyện hẳn hết đâu, nhưng mà khi mà các bạn nướng, trong thời gian các bạn nướng, các bạn sẽ đảo, thì cái sốt này nó sẽ chảy ra và nó sẽ quyện với hết tất cả những hạt ngũ cốc của mình. Nhưng mà nhớ phải đảo khoảng 10 phút mình đảo một lần, để cho cái ngũ cốc này nó bám đều. Như em nói, nếu các bạn thích ăn nó bám hết tất cả nhiều hơn nữa thì mình phải cho thêm nhiều mật ong nữa. Nướng nữa nhiệt độ là 350 độ F trong khoảng thời gian 20 phút, rồi các bạn cứ khoảng 10 phút các bạn đảo một lần nhé. Là đối với những bạn có lò nướng. Còn những bạn không có lò nướng ấy, thì các bạn sẽ cho lên cái chảo của các bạn đảo cho nó chín vàng nhé. Thì nhà em có lò nướng, sẽ cho lò nướng nó rất là tiện. Cứ khoảng 10 phút mình đảo một lần nhé. 350 độ F cứ khoảng 10 phút đảo một lần. Thế này, trong khoảng thời gian là 20 cho đến 25 phút các bạn nướng thì thấy cái hạt granola của mình, hạt ngũ cốc của mình nó chín vàng và nó rất là giòn, ngon. Mình sẽ để nó thật là nguội các bạn nhé. Ở cái món ngũ cốc này các bạn sẽ cho ăn kèm cùng với sữa hoặc là ăn vặt tuyệt vời. Nó rất là nóng, trời ơi nóng lắm. Bây giờ thì mình sẽ đến cho các loại hoa quả khô vào nhé. Cái món này các bạn nào có quả cranberry, các bạn sẽ cho một chút quả cranberry trên này, rất là ngon. Quả cranberry có hàm, hoặc là các bạn sẽ cho raisin, nho khô, tùy theo hoa quả khô mình có nhé. Đây mình cho thêm một chút quả cranberry này nữa, nhìn ngon này. Đấy, lên trên. Hoa quả khô thì mình cho sau cùng, khi nào các bạn nướng chín ngũ cốc các loại hạt rồi mình mới cho quả cranberry vào, bởi vì nó sẽ không bị làm cháy. Sau đó em sẽ cho cái quả Zori berry này. Zori berry là một trong những quả có hàm lượng vitamin C gấp rất nhiều lần so với cam, một trong những loại quả có hàm lượng chất chống oxy hóa rất là tốt. Cho nên là chị em mình nếu mua được quả này cho vào rất là ngon. Em sẽ cho một chút quả này vào để cho cái món ngũ cốc này nó rất là dinh dưỡng. Nó toàn loại những nguyên liệu ngon và tốt cho sức khỏe. Đấy, giờ mình sẽ đảo như thế thôi. Giờ mình để nó thật là nguội, sau đó là mình sẽ cho vào bình mình để dùng dần nhé. Các bạn có thể ăn vặt như thế này, các bạn có thể là ăn với sữa này, hoặc các bạn có thể cho lên một cốc smoothie. Vậy là Emma đã cùng các bạn làm xong món ngũ cốc dinh dưỡng vị chocolate rất là ngon, một trong những món cả gia đình rất là yêu thích. Thì sau cái video ngày hôm nay, quý vị và các bạn có những câu hỏi gì, có những thắc mắc gì trong quá trình các bạn làm, cứ nhắn tin bên dưới, Emma sẽ hỗ trợ trả lời để giúp các bạn có thể làm được món ăn thật là ngon và tốt cho sức khỏe. Quý vị các bạn đừng quên subscribe, đăng ký trang channel để nhận được những món ăn mới, những món ăn tốt cho sức khỏe nhé. Cảm ơn quý vị và các bạn rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.